Chào các bạn, mình là Night Trumonin và đây là Everdoll, một trò chơi thẻ bài xây dựng đến từ Starland Game dành cho 1 đến 4 người chơi. Trong Everdoll, bạn thu thập các tài nguyên để xây dựng các thẻ bài công trình và chiêu mộ cư dân để xây dựng lên thành phố của riêng mình. Mục tiêu của trò chơi là giành chiến thắng và bạn giành chiến thắng bằng cách giành được nhiều điểm nhất khi kết thúc trò chơi bằng cách xây dựng công trình, chiêu mộ cư dân, hiệu ứng thẻ bài và các sự kiện bạn có được. Trò chơi diễn ra theo chiều kim đồng hồ và mọi người chơi lần lượt thực hiện một trong 3 hành động sau: đặt một meeple lên một vị trí trên bàn chung hoặc thẻ bài, xây dựng một công trình hoặc chiêu mộ một cư dân, chuyển mùa mới và chuẩn bị cho mùa tiếp theo. Sau khi kết thúc một trong 3 hành động trên, bây giờ đến lượt của người chơi khác. Trong đặt meeple, bạn sẽ đặt meeple của mình lên các vị trí trong khu rừng hoặc thẻ bài có vòng tròn này. Khi vòng tròn này mở, nhiều người chơi có thể cùng lần lượt đặt meeple hoặc đặt nhiều các meeple của bản thân lên đó. Và khi vòng tròn này đóng, chỉ có một người chơi có thể đặt một meeple lên đó. Ngoài ra, số 4 ở đây có nghĩa là chỉ được sử dụng khi có 4 người chơi mà thôi. Có 4 loại tài nguyên trong khu rừng là gỗ, nhựa cây, đá và quả mọng. Và tùy thuộc vào mỗi khu vực sẽ cho bạn số lượng tài nguyên, thẻ bài, điểm thưởng và hiệu ứng khác nhau. Khu vực căn bản. Các vị trí căn bản trong khu rừng sẽ cho bạn các tài nguyên tương ứng được ghi trên tấm bảng gỗ. Khu vực rừng sẽ cho bạn hiệu ứng như là rút thêm thẻ bài, và ký hiệu này có nghĩa là bạn được chọn lấy một trong 4 loại tài nguyên sau như là gỗ, nhựa cây, đá và quả mọng. Khu vực thẻ bài. Khi bạn đặt meeple lên thẻ bài, hiệu ứng của thẻ bài đó sẽ được kích hoạt ngay lập tức. Ngoài ra, một số thẻ bài có trong chữ Open cho phép mọi người chơi đặt meeple của mình lên vị trí thẻ đó để kích hoạt hiệu ứng của người chơi sở hữu thẻ bài. Khu vực sự kiện. Khi một người chơi hoàn thành đủ điều kiện của sự kiện, người chơi có thể đặt meeple lên sự kiện đó để giành sự kiện đó về thành phố của mình. Ví dụ, sự kiện căn bản bên trái sẽ cho bạn 3 điểm và yêu cầu bạn có 4 thẻ bài có ký hiệu này để lấy về. Trong khi đó, sự kiện đặc biệt bên phải yêu cầu bạn phải có 2 lá bài được ghi trên đây để lấy, đồng thời cũng kích hoạt hiệu ứng đặc biệt của sự kiện khi bạn lấy về. Khu vực Haven, bạn sẽ được bỏ 2 thẻ bài trên tay để đổi lấy một tài nguyên bất kỳ. Khu vực Journey chỉ mở khi người chơi đã bước qua mùa thu, bạn có thể bỏ số bài trên tay để đổi lấy điểm thưởng tương ứng. Các bạn lưu ý, meeple chỉ được lấy lại khi bạn tiến hành hành động qua mùa mới và chuẩn bị cho mùa tiếp theo. Sau khi đặt một meeple, bây giờ đến lượt người chơi tiếp theo. Xây dựng một công trình hoặc chiêu mộ một cư dân. Trong trò chơi, bạn có thể chọn đánh một thẻ bài từ trên tay hoặc từ middle để đem về thành phố của mình, nếu như bạn trả đủ số tài nguyên được ghi ở trên đây. Bên cạnh đó, mỗi thành phố của người chơi đều có giới hạn là 15 vị trí để đặt thẻ bài, và mỗi thẻ bài có thể chiếm lấy một vị trí của thành phố. Khi lấy một lá bài về thành phố của bạn, hãy đặt chúng trước mặt để mọi người chơi khác cùng thấy, và gợi ý hãy đặt thành 3 hàng, mỗi hàng 5 thẻ bài để dễ dàng đếm. Có 2 dạng thẻ bài trong Everdoll là công trình và cư dân. Với mỗi công trình của bạn đã xây dựng vào lượt tiếp theo của mình, bạn có thể chiêu mộ miễn phí một cư dân từ bài trên tay hoặc middle có tên trên bảng trùng với công trình, và vì mỗi công trình chỉ có thể chiêu mộ miễn phí một cư dân, đặt token này để đánh dấu bạn đã sử dụng quyền chiêu mộ miễn phí. Ngoài ra, mỗi thẻ bài công trình và cư dân thuộc Common sẽ cho phép bạn có nhiều bản sao của thẻ bài đó trong thành phố. Ngược lại, Uni sẽ chỉ cho phép bạn có duy nhất một bản sao của thẻ bài đó trong thành phố. Mỗi thẻ bài công trình và cư dân sẽ cho bạn hiệu ứng và điểm thưởng. Chính vì vậy, hãy chọn cho mình thẻ bài phù hợp với chiến thuật để giành lấy điểm tối đa nhé. Lưu ý, khi bạn đã chọn lấy một thẻ bài từ middle về thành phố của mình hoặc hoàn thành hiệu ứng liên quan tới rút thẻ bài từ khu vực middle, hãy lập tức thêm những thẻ bài mới vào middle để đảm bảo số bài ở middle của người chơi tiếp theo luôn luôn bằng 8, và số 8 cũng chính là số lượng bài trên tay bạn có được. Khi số bài trên tay bằng 8, bạn không được phép rút thêm bài. Khi bạn đã xây dựng một thẻ bài công trình hoặc chiêu mộ một thẻ bài cư dân, bây giờ đến lượt của người chơi khác. Chuyển mùa mới và chuẩn bị cho mùa tiếp theo. Có 4 mùa trong Everdoll, tuy nhiên chỉ có 3 mùa chính, đó là xuân, hạ, thu. Khi bạn không muốn hoặc không còn khả năng thực hiện hành động đặt meeple hay xây dựng và chiêu mộ cư dân, bạn sẽ thu hồi toàn bộ meeple của bạn tại các vị trí đã đặt trước đó về lại chỗ của mình, tiến hành chuyển sang mùa mới và kích hoạt hiệu ứng chuyển mùa. Vào mùa xuân sẽ cho bạn thêm một meeple và kích hoạt một lần nữa hiệu ứng của những thẻ bài công trình hoặc cư dân có cùng ký hiệu này. Qua mùa hè sẽ cho bạn thêm một meeple và rút thêm 2 lá bài nữa. Qua mùa thu sẽ cho bạn 2 meeple và kích hoạt thẻ bài có ký hiệu này. Khi bạn đã thực hiện hành động xong hành động chuyển mùa, đến lượt của người chơi khác. Lưu ý, không nhất thiết tất cả người chơi đều phải cùng chung một mùa. Người chơi đầu tiên có thể đang ở mùa xuân, nhưng người chơi cuối đã là ở mùa hạ thì vẫn không sao nhé. Sau khi mọi người chơi đã qua giai đoạn mùa thu và không còn muốn hoặc khả năng thực hiện bất kỳ hành động nào nữa, họ sẽ kết thúc trò chơi và tiến hành tới giai đoạn tính điểm. Bạn có thể tiến hành tính điểm theo thứ tự sau: tổng số điểm của các thẻ bài, tổng số các đồng điểm, tổng số điểm từ hiệu ứng cộng thêm của các thẻ bài, điểm từ khu vực Journey, tổng điểm đến từ các sự kiện,
Cộng tất cả số điểm trên để tìm ra người chơi có số điểm cao nhất. Người chơi có số điểm cao nhất trở thành người thắng cuộc. Nếu có nhiều người chơi hòa điểm, người chơi nào có nhiều sự kiện nhất sẽ là người thắng cuộc. Nếu vẫn hòa, người chơi nào có số tài nguyên còn lại nhiều nhất sẽ là người thắng cuộc. Vậy đó là toàn bộ trò chơi. Setup trò chơi, đặt tài nguyên và sự kiện vào đúng vị trí của nó. Tiếp đó, sờ các thẻ bài event lên và rút ra 4 lá bài đặt ở đây, sờ trong bài rút và đặt ở đây, sờ các thẻ khu vực rừng lên và đặt ra 4 lá. Rút 8 lá bài từ trong bài rút và sắp xếp chúng theo chiều từ trái sang phải và từ trên xuống dưới, mỗi hàng 4 lá để tạo thành chồng bài mua chung. Đặt meeple tại khu vực đánh dấu các mùa dựa trên số lượng người chơi, chọn một người chơi bất kỳ đi trước, chia cho người chơi đầu tiên 5 lá, người chơi thứ hai 6 lá, người chơi thứ ba 7 lá, người chơi thứ tư 8 lá bài. Nếu bạn thích Everdo, bạn cũng sẽ thích luôn những bản mở rộng của trò chơi. Và đừng quên like, share và nhấn nút đăng ký kênh để có thêm những video mới từ mình nhé.